Ok, xin chào các bạn. Thì hôm nay mình vẽ tay cái text MrBeast này và mình sẽ đồ lại trên Adobe Illustrator nhé. Thì đồ lại và chúng ta sẽ thiết kế cho nó một cái màu sắc nó khác biệt so với những cái text bình thường nhé. Đầu tiên là mình cho cái ảnh này vào này, sau đó mình sẽ khóa cái ảnh này vào bằng object này, lock này. Đấy, phím tắt là Ctrl 2. Rồi sau khi các bạn đã không kéo được nó di chuyển nữa thì chúng ta sẽ đồ bằng pen tool. Thì đầu tiên mình sẽ bật Ctrl R lên để mình bật cái thước này. Đấy, bật cái thước này nhá, để vẽ đúng bằng cái vị trí này đấy. Ok, đầu tiên mình sẽ vẽ chữ M đầu tiên nhé.